Khi các bạn cắm pin vào này thì ở trên màn hình nó hiển thị rất là rõ ràng các cái thông tin của pin nha, như là cái chế độ này, cái dung lượng pin này, chế độ hoạt động là tự động hay thủ công này, cái điện áp của pin này, cái lội trở của pin này các bạn. Lội trở pin ở đây là 28 mA này, cái dòng điện sạc cũng như là cái dung lượng sạc đo bằng mAh. Đây là cái dung lượng đo bằng Wh, nhiệt độ của pin, thời gian sạc, rất là nhiều những thông tin được hiển thị vô cùng sắc nét ở trên cái màn hình này đúng không bạn? Mình đã sử dụng nhiều bộ sạc thì mình đánh giá cái màn hình của Vaxell S4 Plus rất là ngon nha các bạn. Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn bộ sạc yêu thích của mình, Vaxell S4 Plus. Đầu tiên thì mình xin chia sẻ cùng các bạn những cái điểm mà mình yêu thích ở trên bộ sạc này. Đây là một cái bộ sạc mà có cái giá thành trên hiệu năng cực kỳ tốt nha các bạn. Cái bộ sạc Vaxell S4 Plus đang được bán ở trên Banggood với giá là 35 đô. Link và mã giảm giá thì mình sẽ để ở cái phần mô tả của clip để các bạn có thể tham khảo. Cái điểm tiếp theo mình thích ở trên cái bộ sạc này đó chính là cái dòng sạc rất là nhanh các bạn. 3A trên mỗi cái khe sạc. Với 4 khe sạc này thì Vaxell S4 Plus sẽ cho chúng ta cái dòng sạc lên tới 12A. Một con số rất là ấn tượng đúng không ạ? Các bạn sẽ tiết kiệm rất là nhiều thời gian sạc pin. Cái điểm thứ hai mình thích ở cái bộ sạc này đó chính là cái kích thước của nó các bạn. Bộ sạc thì rất là nhỏ gọn các bạn. Bạn thấy không? Rất là nhỏ gọn, chúng ta có thể thuận tiện để mang theo. Và cái bộ sạc này thì cũng hỗ trợ rất là nhiều các cái kích thước pin khác nhau như các bạn. Như bạn thấy ở đây này. Ở đây chúng ta có một cái viên pin 16340, kích thước nó rất là ngắn nhưng mà nó hoàn toàn phù hợp với cái bộ sạc này. Tiếp theo thì ở đây mình có một viên pin 18650 này. Đây là cái viên pin 21700 có bảo vệ nha các bạn. Đây này, mình cho bạn coi. Cái viên pin 21700 có cái mạch bảo vệ này các bạn. Nó tích hợp luôn cái cổng sạc ở trên khe pin. Bởi vậy thì cái viên pin này nó rất là dài nha các bạn. Cái viên pin 21700 của Brinline. Đây là cái pin 26650 các bạn. Bộ sạc của chúng ta thì nó còn hỗ trợ thêm một cái tính năng rất hay, đó chính là nó có thể sạc được rất là nhiều các cái loại pin các bạn. Đây thì mình có một viên pin LiMH các bạn. Đó, cái viên pin này thì các bạn cũng có thể sử dụng với cái bộ sạc Vaxell S4 Plus nha các bạn. Nó nhận diện là cái pin LiMH ở đây luôn nha các bạn. Còn các cái pin khác là pin Lion ở đây. Rất là ngon đúng không ạ? Và cái bộ sạc của chúng ta có một cái điểm nữa mình cũng rất thích, đó chính là cái chế độ ở đây các bạn. Đây này. Bộ sạc của chúng ta có một cái công tắc gạt giúp các bạn có thể chuyển qua lại giữa cái chế độ là thủ công và chế độ tự động. Khi các bạn lựa chọn các chế độ đó thì nó sẽ hiện ở trên này các bạn. Chế độ tự động thì bộ sạc của chúng ta sẽ tự động chọn cái dòng sạc phù hợp dựa theo cái lội trở của pin nha các bạn. Thường thì mình hay sử dụng cái chế độ thủ công. Mình sẽ lựa chọn cái dòng sạc mà mình mong muốn. Các cái viên pin của mình ở đây thì đều là những cái viên pin rất là tốt của Brinline. Bởi vậy thì mình thường chọn cái chế độ sạc thủ công các bạn ạ. Với cái chế độ sạc thủ công này thì mình sẽ lựa chọn cái dòng sạc tối đa là 3A. Cái dòng sạc 3A nó sẽ giúp rút ngắn rất là nhiều những cái thời gian sạc pin. Mình sẽ tiết kiệm rất là nhiều thời gian với cái dòng sạc này. Điểm tiếp theo mình thích ở trên cái bộ sạc Vaxell S4 Plus đó chính là nó có một cái cổng ra ở đây các bạn. Cái cổng ra này thì chúng ta có thể sạc cho các cái thiết bị di động. Với cái dòng sạc tối đa của nó là 1A các bạn. 1A là cũng rất là đủ nếu như các bạn cần sử dụng trong cái trường hợp khẩn cấp. Bây giờ mình sẽ ví dụ luôn cho bạn coi nha. Cái chế độ output này thì nó chỉ hỗ trợ khi các bạn sử dụng pin nha. Các bạn cắm nguồn vào thì nó sẽ không hỗ trợ output đâu. Đây này, khi các bạn sử dụng cái chế độ output đó thì trên màn hình nó sẽ hiện cái chữ USB này và cái dung lượng tổng ở đây nha các bạn. Khi các bạn sử dụng cái chế độ USB này đó thì cái bộ sạc của chúng ta nó sẽ sử dụng cái viên pin có cái dung lượng cao nhất. Sau khi tất cả các cái viên pin này nó có cái dung lượng cân bằng rồi thì nó sẽ cho cái đầu ra là tổng của 4 viên pin này nha các bạn. Ở đây mình có một thiết bị đo dòng sạc. Bây giờ mình sẽ kết nối vào Vaxell S4 Plus để coi cái dòng sạc nó có giống như nhà sản xuất công bố không nha các bạn. Đây mình đang sạc cho cái điện thoại nha các bạn. Mình kết nối vào này. Rất là nhanh đúng không bạn? Khi vừa kết nối xong cái thì nó nhận diện luôn. Cái dòng sạc ở trên này mình đang đo được là 5V 1A nha các bạn. Rất là chính xác đúng không ạ? Vì là cái điện thoại của mình ở đây này nó cũng có cái dung lượng pin là 80% rồi. Bởi vậy thì cái dòng sạc nó sẽ thấp hơn một chút. Nói chung là thông số rất là chuẩn các bạn ạ. Đây là tổng cái dung lượng 4 viên pin của chúng ta ở trong này. Khá là ngon đúng không ạ? Các bạn có thể sạc khi cần kíp này.
Rồi bây giờ tiếp tục quay trở lại những cái tính năng hay ho, những cái tính năng mà mình thích ở trên cái bộ sạc S4 Plus này nha các bạn. Cái điểm tiếp theo thì mình thích ở trên cái bộ sạc này đó là nó được rất là nhiều những chứng nhận an toàn như các bạn, như là CE này, PSE và FCC. Đó. Bây giờ mình sẽ kết nối cái nguồn điện vào đây này. Các bạn thấy không? Khi chúng ta kết nối trở lại thì cái quá trình sạc nó lại bắt đầu khởi động lại nha các bạn. Trong trường hợp mà nhà các bạn mất điện đó thì không lo cái bộ sạc này nó không tự chạy lại nha các bạn. Các bạn chỉ việc để pin vào đây. Các bạn chọn cái chế độ sạc mong muốn thì khi các bạn cắm điện vào hoặc là khi mất điện, có điện trở lại thì nó sẽ tự động sạc các bạn. Rất là ok đúng không ạ? Tiếp theo là về thiết kế. Thiết kế của Vaxell S4 Plus cũng rất là ngon các bạn. Cái nhựa trên này rất là chắc chắn, rất là đẹp các bạn thấy không? Gia công rất là ok. Các cái khe tản nhiệt được trang bị rất là nhiều ở trên cái bộ sạc này, giúp cho cái bộ sạc của chúng ta nó mát hơn. Các bạn nhìn thấy không? Đây có một khe này, hai khe này, trên này nữa. Và cả mặt sau các bạn, rất là nhiều khe tản nhiệt giúp cho bộ sạc của chúng ta nó luôn mát mẻ. Các cái thông số của bộ sạc thì cũng được in rất là rõ ràng ở cái mặt sau đấy các bạn. Các cái loại pin có thể sạc được này, các cái dòng điện chúng ta có thể lựa chọn này. Thì lát nữa thì mình sẽ nói kỹ cái phần này khi chúng ta tiến hành test nha các bạn. Đây thì chúng ta còn có các cái chân cao su giúp cho cái bộ sạc của chúng ta nó không bị trượt. Đó. Cái khe sạc ở trên Vaxell S4 Plus đó thì các bạn có thể thấy này, nó được thiết kế theo cái dạng truyền thống các bạn. Có một cái lò xo và cái tay trượt này. Cái tay trượt này có cái độ đàn hồi rất là tốt các bạn. Rất là ngon các bạn thấy không? Với khe trượt này thì cho phép Vaxell S4 Plus có thể sạc cho nhiều cái loại pin khác nhau. Như các bạn vừa thấy đó, mình có thể sạc cho cái viên pin 16340 với kích thước rất là ngắn ở đây. Và cái đầu sạc này các bạn, nó cũng được làm lồi ra, giúp cho cái tiếp xúc giữa pin và cái bộ sạc nó tốt hơn các bạn. Các bạn có thể thấy ở đây có một cái tấm sắt, cái chỗ này chính là cái cảm biến nhiệt độ nha các bạn. Cái cảm biến nhiệt độ này nó được Vaxell đặt ở tất cả các khe pin các bạn. Tất cả các khe pin đều trang bị cái cảm biến nhiệt độ. Bạn thấy không? Mỗi khe pin là một cái cảm biến nhiệt độ, nó sẽ kiểm soát nhiệt độ ở từng cái khe pin một. Nếu như mà cái nhiệt độ này nó tăng cao quá, ví dụ như mà trong trường hợp mà các bạn sạc pin với cái dòng sạc 3A chẳng hạn, thì cái nhiệt độ nó sẽ tăng khá là nhanh và cái bộ sạc của chúng ta sẽ tự động kiểm soát nhiệt độ nha các bạn. Mình sẽ lắp pin và mình cho bạn coi này. Bạn thấy không? Cái nhiệt độ ở đây là 22 độ C này. Trong khi sạc nếu như nhiệt độ này nó cao, nó lên tới khoảng trên 65 độ C và cái dòng sạc của các bạn lựa chọn thì nó từ 1500 mAh trở lên đó, thì cái dòng sạc của các bạn nó sẽ tự động giảm 2 cấp nha các bạn. Ví dụ như các bạn đang sạc ở cái dòng sạc là 3000A thì lúc này 2 cấp của nó sẽ xuống là 2000 mAh. Nếu như cái nhiệt độ ở trên cái quả pin này mà đo được là lớn hơn 70 độ C và cái dòng sạc của các bạn nó lớn hơn 500 mAh thì cái dòng sạc của chúng ta nó sẽ tự động giảm về 500 mAh nha các bạn. Rất là an toàn đúng không ạ? Đây là một tính năng mình rất là thích ở trên Vaxell S4 Plus. Bây giờ mình sẽ chia sẻ nhanh cùng các bạn các cái chế độ hoạt động của Vaxell S4 Plus nha. Mình sẽ cấp nguồn. Khi cấp nguồn thì bộ sạc sẽ hiển thị tất cả các cái thông tin ở trên màn hình này. Và sau đó là cái chữ luôn báo là chưa có pin. Các bạn sẽ cần lắp pin vào nha. Các bạn lắp pin vào thì cái bộ sạc của chúng ta nó sẽ hiển thị nhấp nháy đây để chúng ta có thể lựa chọn cái chế độ cũng như là cái dòng sạc. Sau khoảng giây lát thì bộ sạc của chúng ta sẽ tự động chạy nha các bạn. Đó, nếu như các bạn không chọn gì thì nó đang ở cái chế độ sạc đầu tiên và cái dòng sạc mặc định của nó là 500 mAh. Bây giờ mình sẽ bỏ ra, mình lựa chọn lại cho bạn coi này. Đang nhấp nháy này, các bạn có thể bấm chữ mode để chuyển qua các cái chế độ khác nhau. Như đây là chế độ xả pin này. Đây là chế độ test dung lượng pin. Cái chế độ test dung lượng pin này thì nó cũng tương tự như cái chế độ xả pin. Tuy vậy thì nó sẽ có 3 bước các bạn. Đầu tiên là nó sẽ sạc đầy pin. Sau đó thì nó sẽ bắt đầu tiến hành xả pin. Và tiếp theo thì nó lại sạc đầy pin. Và cái dung lượng pin thì nó sẽ ở cái lần mà xả pin nha các bạn. Cái lần thứ hai đó. Bây giờ mình sẽ lại phải bỏ ra vì nó vào cái chế độ test pin mất rồi. Mình sẽ bấm này. Chế độ xả pin này. Chế độ test dung lượng này. Còn đây là cái chế độ sửa pin nha các bạn. Đó, rất là nhiều chế độ. Bây giờ mình sẽ quay trở lại vào cái chế độ đầu tiên, chế độ sạc để mình chia sẻ cùng các bạn nha. Đầu tiên là cái chế độ sạc pin nha các bạn. Các bạn có thể bấm chữ display để hiển thị nhiều cái thông tin hơn. Và cái chữ current này các bạn có thể lựa chọn cái dòng sạc nha. Như đây là 1000 mAh này.
1.500, 2.000, 2.500, 3.000, 250, 500, 1.000. Rất là nhiều cái dòng sạc các bạn có thể lựa chọn ở đây nha. Và cái dòng kết thúc ở trên Vapcell S4 Plus cũng rất là ngọt các bạn. Nó kết thúc ở cái dòng 100mAh, rất là tuyệt vời. Nó sẽ giúp cho cái pin của chúng ta nó bền hơn. Còn đối với lại cái pin LiMH này các bạn, cái pin LiMH thì cái dòng sạc nó sẽ lựa chọn ít hơn nha các bạn. Mình sẽ thử cho bạn coi này. Đây là các cái dòng sạc ở pin LiMH là 250 này, 500 này, 1.000. Đó. Pin LiMH thì chúng ta chỉ có thể lựa chọn 3 cái dòng sạc khác nhau. Bây giờ chúng ta sẽ tới cái phần xả pin nha. Mình sẽ lắp pin vào, mình sẽ thị phạm cho bạn coi luôn này. Các bạn sẽ lựa chọn sang chế độ xả pin. Xả pin cái chế độ discharger này. Ở chế độ xả pin thì các bạn có thể thấy này, chúng ta có 3 cái dòng xả có thể lựa chọn. Đó là 1000mAh là cái dòng xả lớn nhất. Dòng xả là 250mAh, 500, 3 chế độ. Nếu như các bạn sử dụng ở cái khe số 2 hoặc số 3 thì các bạn chỉ có thể lựa chọn hai cái dòng xả thôi nhé các bạn, 250 và 500mAh. Đó, các bạn lưu ý là nếu như các bạn muốn xả nhanh thì các bạn nên lắp ở khe số 1 và khe số 4. Và cái dòng cắt sạc ở cái chế độ discharger này nó sẽ là 2,5V nha các bạn. Đối với pin LiMH này thì cái dòng cắt sạc của nó sẽ là 0,9V. Bây giờ mình sẽ qua cái chế độ test dung lượng pin cho bạn coi nha. Test dung lượng pin này. Đây là cái chế độ test dung lượng pin. Ở chế độ test dung lượng pin này thì các bạn cũng có thể lựa chọn cái dòng sạc nha các bạn. Đây là cái dòng sạc nha các bạn. Còn cái dòng xả của nó thì sẽ lựa chọn tự động. Đấy, dòng xả tự động, và khi các bạn cắm ở khe số 1 hoặc khe số 4 này thì cái dòng xả tự động thì nó có thể lên tới 1A. Bây giờ mình sẽ sang cái chế độ sửa pin cho bạn coi nha. Mình sẽ kết nối vào cái bộ sạc này. Bấm này để bấm display để hiển thị nhiều cái thông tin hơn này. Các bạn có thể lựa chọn sang cái chế độ sửa pin ở đây. Cái chế độ sửa pin thì nó sẽ không cho phép chúng ta lựa chọn cái dòng điện nha các bạn. Cái dòng điện để sửa pin thì nó sẽ luôn là 0,25A, 250mAh đó các bạn. Pin của chúng ta sẽ chạy 3 lần sạc và 3 lần xả pin. Các bạn có thể tắt cái màn hình ở trên Vapcell S4 Plus đi nha, bằng cách là các bạn giữ cái nút display này trong khoảng 2 giây. Đó, màn hình nó sẽ tắt đi. Để bật lại thì các bạn lại giữ nút display trong khoảng 2 giây. Màn hình nó sẽ sáng trở lại. Vapcell S4 Plus thì cũng cho phép chúng ta thay đổi cái chế độ sạc pin cũng như là cái dòng điện ở đây nha các bạn. Để làm việc này thì các bạn sẽ giữ cái nút mode trong khoảng giây lát này. Khi các bạn nhìn thấy màn hình nó nhấp nháy này, các bạn có thể thay đổi cái dòng sạc ở đây. Đó, các bạn có thể thay đổi dòng sạc. Hoặc là thay đổi cái chế độ hoạt động, như là đang sạc pin thì thành xả này. Đó, các bạn có thể lựa chọn linh hoạt giữa các cái chế độ khác nhau. Rất là ok đúng không ạ? Sau khi lựa chọn xong thì các bạn không cần làm gì cả. Các bạn chờ một xíu thì cái bộ sạc của chúng ta nó sẽ tự động hoạt động. Rồi, cảm ơn các bạn. Vừa rồi là những cái chia sẻ nhanh của mình về cái bộ sạc Vapcell S4 Plus. Có thể cái chia sẻ này nó chưa được đầy đủ lắm. Các bạn có thể để lại các cái câu hỏi ở phần bình luận, mình sẽ chia sẻ thêm cùng các bạn nhé. Vì là thời lượng nó có hạn. Cái tính năng ở trên bộ sạc này thì nó rất là nhiều. Trong vài phút ngắn ngủi thì mình không thể gửi hết tới các bạn được. Theo cái quan điểm cá nhân của mình thì với cái mức giá 35 đô thì đây là cái bộ sạc đáng mua nhất ở trên thị trường tới cái thời điểm hiện tại các bạn ạ. Nó có rất nhiều những tính năng thông minh và cái độ ổn định cũng như là cái khả năng hoạt động của nó thì rất là ok. Cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được cái bộ sạc nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.